Sau một hồi suy nghĩ ngắn ngủi, hắn nghĩ ra một con đường mà Thanh Phong tuyệt đối không chọn, cũng là lối đi khó lòng phát hiện nhất, mặt biển đen kịt. Một con tàu cá lầm lũi đơn độc, ngọn hải đang ngoài khơi nhấp nháy. Tàu Hòa Lạc chuẩn bị cập bến cảng số 3. Màn đêm sâu thẳm khôn cùng, Cao Dương một mình trở về căn nhà trống trải. Bàn ăn đã phủ đầy bụi bặm, một chiếc bánh sinh nhật nằm lặng lẽ ở đó. Miểu Miểu, sinh nhật vui vẻ nhé. Hôm nay là sinh nhật của đứa con gái mất tích của anh. Bao nhiêu năm tìm kiếm bóng dáng con. Có người nói, có lẽ con không còn ở trên đời này nữa rồi. Nhưng anh tuyệt đối không tin. Anh là viên cảnh sát hình sự hàng đầu từng lật lại vô số vụ án, cả đời chỉ tin vào chứng cứ. Nhưng về đứa con gái của mình, anh lại chẳng thể tìm thấy một chút manh mối nào. Những năm qua anh tự nhốt mình trong các vụ án, dùng hào quang phá án để che đậy nỗi hối tiếc xé lòng. Anh là Cao Dương, là viên cảnh sát quyết đoán trong việc loại bỏ kẻ ác. Thực ra anh cũng chỉ là một chú cừu lạc lối chẳng tìm được đường về. Chiều ngày hôm sau, trời âm u xám xịt, thời hạn 100 ngày chỉ còn lại 94 ngày. Trên mặt biển tối tăm, thân tàu khổng lồ của Hòa Lạc từ từ tiến gần bến cảng số 3. Bên trong khoang tàu có một văn phòng, hoàn toàn lạc lõng với môi trường thô ráp xung quanh. Tư Tuấn Kiệt nhấc điện thoại vệ tinh lên gọi điện. Giọng nói ôn hòa không chút sơ hở. Từ tiên sinh, cơ thể của lệnh bà chắc là đã không còn vấn đề gì rồi chứ? Đầu dây bên kia đáp lại như chút được gánh nặng. Nhờ có sự giúp đỡ của anh, sau này mọi nhiệm vụ mà tổ chức giao phó, tôi tuyệt đối sẽ không từ nan. Tư Tuấn Kiệt cười tươi hơn, nhưng nơi đáy mắt chẳng có chút ấm áp nào. Có được sự trợ giúp của Từ tiên sinh là vinh hạnh của tổ chức. 3 tháng trước, vợ của Từ tiên sinh cần cấp một cơ thể phù hợp để thay thế, mà người đàn ông nắm giữ vị trí then chốt này chính là quân cờ mà tổ chức đang cần. Tư Tuấn Kiệt đã tìm cho ông ta một nguồn hàng hoàn hảo, hoàn toàn nắm gọn người này trong lòng bàn tay. Làm thế này thực sự không có rủi ro gì chứ? Ha ha ha, cứ yên tâm đi, cha của thằng bé đó chẳng có gì trong tay cả, căn bản không thể gây ra chút sóng gió nào đâu. Đợi sóng yên biển lặng, hắn sẽ hoàn toàn biến mất khỏi thế giới này. Tư tiên sinh nghe vậy thì thở phào, tốt lắm, vậy lát nữa gặp lại. Cung nghênh đại giá. Trong mắt hắn, những sinh mạng tầm thường vốn dĩ phải nhường chỗ cho kẻ ưu tú hơn. Giống như cô bé năm xưa, Giang Lan, lượng xì dầu gấu trúc quý giá đã giúp hắn khai thác đến mức tối đa. Sau khi cúp điện thoại, khi thấy ở góc bàn có một mẩu nhỏ, vết bẩn không đáng kể, sự ôn hòa trong mắt hắn lập tức tan biến. Hắn nhấn nút nội bộ, giọng lạnh lùng, vào đây, dọn dẹp sạch sẽ toàn bộ mặt bàn cho tôi. Tôi không cho phép bất kỳ thứ gì bẩn thỉu tồn tại ở đây. Trên bông tàu, gió lạnh như dụng cụ đặc biệt cứa vào da. Hai thủy thủ ngồi bên mạn tàu trò chuyện, cả hai đang chuẩn bị quay lại khoang tàu. Một bóng người trên mặt biển đột nhiên thu hút ánh nhìn của cả hai. Sự tham lam lập tức lóe lên trong mắt họ. Trên con tàu cá đầy dãy bí mật này, thứ trôi dạt đến đây chẳng khác nào món quà từ trên trời rơi xuống. Hai người dùng móc sắt móc chặt vào quần áo, từng chút một kéo cơ thể lạnh lẽo này từ dưới biển sâu đen kịt lên bông tàu. Tên gầy dùng chân đá đá, lại đưa tay thử hơi thở. Ha ha ha, hẹo hẳn rồi. Tên đeo kính cối người kiểm tra kỹ lưỡng, nhìn độ cứng và nhiệt độ cơ thể này, ước chừng không quá 2 tiếng đồng hồ. Tên gầy lập tức mừng rỡ, điều kiện cơ thể vẫn còn khá nguyên vẹn, dựa theo phong cách hào phóng bấy lâu nay của Tư tiên sinh. Ha ha ha, chúng ta có thể kiếm được một món hời rồi. Mau đưa xuống kho hàng bên dưới đi. Hai người khiêng món quà bất ngờ nặng nề này đi về phía kho lạnh sâu trong khoang tàu. Toàn bộ mặt biển trở lại tĩnh lặng. Thế nhưng cái cơ thể vốn dĩ không còn sức sống kia, khóe miệng đang từ từ nhếch lên. Bến cảng số 3 phía đông thành phố, tàu Hòa Lạc lặng lẽ neo đậu tại bến. Không khí vẩn đục truyền đến từ xung quanh. Tư Tuấn Kiệt đứng ở bến cảng dùng khăn tay che mũi miệng, sắc mặt đầy vẻ chán ghét. Rất nhanh, một người đàn ông hói đầu bước nhanh tới. Tư tiên sinh, đây là số tiền còn lại. Tư tiên sinh của nhiên sảng khoái. Các anh đã làm được việc đã hứa với tôi. Tôi đương nhiên hiểu quy tắc. Trong bóng tối của đám đông, một người đàn ông nhìn chằm chằm vào Từ Vĩ Dân, ánh mắt tràn ngập hận thù ngút trời. Từ Vĩ Dân, chính ông đã hại con trai tôi. Từ Vĩ Dân rời đi. Tư Tuấn Kiệt lấy khăn giấy cồn ra, cẩn thận lau chùi đôi bàn tay và thẻ ngân hàng. Sau khi lên tàu, tên gầy và tên đeo kính lập tức tiến lên tranh công. Tư tiên sinh, chúng tôi vớt được một thứ tốt. Các người thì có được thứ gì tốt chứ? Là một cái xác trôi dạt. Chúng tôi đã đưa vào kho lạnh dưới hầm tàu rồi. Sắc mặt Tư Tuấn Kiệt lập tức trở nên lạnh lẽo. Hai người các người không có não à? Tư tiên sinh, chúng tôi tưởng, lũ ngu. Các người muốn cố ý gây rắc rối cho tôi sao? Hay là cảm thấy tôi cần phải ra biển nhặt rác để gom nguyên liệu? Hai người bị dọa đến mức không dám thở mạnh. Nghe đây, trước khi trời tối phải dọn dẹp sạch sẽ. Nếu không, các người cứ cùng cái xác đó bay màu dưới biển đi. Nói xong hắn không thèm để ý đến hai kẻ mặt mày xám xịt, đi thẳng về phía văn phòng của mình. Sau đó hắn đi đến trước bàn làm việc rộng lớn, cầm ly rượu tự rót tự uống. Ha ha ha, tương lai sẽ ngày càng tốt đẹp thôi. Con bé tên Giang Lan đó đã nối lại mạng sống cho vị đại nhân kia thành công. Trong chuyện này, Tư Tuấn Kiệt hắn công lao không thể phủ nhận. Màn đêm thấm đẫm từng ngóc ngách của tàu Hòa Lạc. Giang Hà nằm trên bàn kim loại lạnh lẽo, đột nhiên mở bừng mắt. Tiếng trò chuyện ngoài cửa chậm rãi truyền vào.
Chính là tên gầy và tên đeo kính đã vớt hắn lên. Mau dọn dẹp đi. Nơi này không nên ở lại lâu. Chìa khóa xoay phát ra một tiếng cạch. Cửa kho lạnh mở ra. Hai người tay cầm dây thừng chuẩn bị xử lý Giang Hà. Giang Hà vốn đang không động tĩnh gì, trước thời cơ đánh thẳng vào yết hầu. Hai người lập tức mất khả năng phát thanh, mắt tối sầm lại, ngã gục xuống đất. Một lát sau, tên gầy tỉnh lại trước tiên. Hắn kinh hãi phát hiện mình đã bị trói chặt, dù thế nào cũng không phát ra được âm thanh. Tên đeo kính cũng tỉnh lại theo, cũng không thể lên tiếng. Nỗi sợ hãi tột độ lập tức bao trùm lấy hắn. Ngước mắt nhìn lên, Giang Hà đang cầm bản sơ đồ cấu trúc tàu xé từ trên tường xuống, nhìn hai người với vẻ mặt vô cảm. Giang Hà bắt đầu ra tay, chậm rãi đi đến trước mặt tên gầy, không có lời thừa thãi, chỉ giữ lấy một ngón tay rồi bẻ ngược lại cực mạnh. Cảm giác đau đớn dữ dội lập tức quét qua toàn thân. Tên gầy quẫy đạp điên cuồng, nhưng không thể phát ra một chút âm thanh nào. Giang Hà nghiêng người che khuất tầm mắt của tên đeo kính, ghé sát tai tên gầy, giọng nói trầm thấp lạnh lẽo. Tư Tuấn Kiệt ở đâu? Chỉ cho ta thấy, ta cũng sẽ bảo hắn đánh dấu vị trí. Đáp án của hai người tốt nhất là phải giống hệt nhau. Tên gầy đã sớm sợ đến mức hồn bay phách tán, run rẩy dùng tay đánh dấu vị trí trên bản vẽ. Giang Hà nhìn chằm chằm vị trí đó vài giây, đột nhiên đưa tay siết chặt cổ tên gầy. Tên gầy hai mắt trợn ngược, gò má từ từ ửng đỏ. Một lát sau, Giang Hà buông tay ra, tên gầy ngã nhào xuống cùng với chiếc ghế. Tên đeo kính bên cạnh đã sớm sợ đến ngây người, điên cuồng lắc đầu. Giang Hà cũng siết chặt cổ tên đeo kính như vậy.